Hồi ức người lính sư đoàn bộ binh số 7. Tác giả Lê Hiếu. Số 12. Sau trận đánh M72 đó, anh Lịch không nói gì chúng tôi cả. Mỗi lần gặp tôi, anh ấy chỉ tủm tỉm cười, không chê hay kỷ luật tội bắn bậy của chúng tôi, và cũng chẳng khen gì hết. Nhưng chúng tôi biết anh ấy bằng lòng với cách đánh rất thông minh đó của ba anh em chúng tôi. Vài ngày sau, anh Lịch chạy qua hầm của tôi rồi nói: trên hầm Bờ Mương sau Đại Liên thiếu người để bố trí 2 vọng gác, nên điều thêm người của hầm này qua tăng cường. Số anh em bị thương do địch bắn hôm qua đến nay là 5 người, nên rất thiếu người, yêu cầu cho chuyển người ngay bây giờ. Anh Lịch không ra mệnh lệnh cụ thể là ai, nên anh em chúng tôi hội ý với nhau, rồi anh Phong quyết định cử tôi qua tăng cường cho hầm anh Thưởng. Tôi thì chẳng muốn đi tí nào. Mới hơi quen chỗ ở một tí, quen vị trí canh gác. Đặc biệt là có cái nghịch, có cái giết thời gian với nhau thì lại phải đi hầm khác. Nhưng thôi, mệnh lệnh phải đi vậy. Tôi mang theo tư trang và súng đạn, men theo bờ mương lên hầm anh Thưởng, cũng trên 250 mét so với hầm tôi, và cứ thẳng theo bờ mương mà đi. Tôi hơi buồn, xách súng đi, không chào chẳng hỏi ai hết. Lính kiêng chào hỏi nhau khi ra trận hay chuyển đổi vị trí. Cũng đi đâu xa đâu mà phải chào với hỏi. Tôi lên đến nơi cũng phải nhảy xuống mương mà lội. Đi trên bờ mương thì quá là bầy cỗ cho pốt nó sơi. 3 anh em trên chốt đón tôi bên cái lán thấp lè tè sau căn hầm đắp nổi cao. Một khoảng nhỏ đủ 1 người nằm, và đó cũng là nơi sinh hoạt cơm nước của chúng tôi. Trên cái lán là tấm tôn thủng lỗ chỗ được đặt lên mấy đoạn tre, dưới trải mấy tấm ván. Dưới hầm chữ A tránh pháo là nơi ngủ của 2 người. Hầm nhỏ xíu, chỉ đủ cho 2 người nằm, không thể nằm thêm người thứ ba. Bên ngoài hầm đắp đất rất dày, có dễ cả mét đất, chung quanh với 2 cửa trước sau. Khi ra phải lách mới lọt qua được. Vị trí này cao nên nước không ngập đến, chuyện tát nước trong hầm chữ A thì không có. Hố chiến đấu cũng là vọng gác ngoài bờ mương và thẳng của hầm chữ A ra 40 mét. Tôi sẽ đảm nhận vị trí dọc bờ mương với hố chiến đấu đắp nổi hoàn toàn trên bờ mương và khuất sau cái gò của hầm chữ A. Trước mặt tôi là ngã tư bờ mương ở khoảng cách 150 mét. Qua khỏi bờ mương dọc đó cũng khoảng 1 km là chốt của D9. Bên phải tôi là hướng nam thẳng vào thị xã Sprayriang. Đi qua hầm của tôi sang bên kia một cái gò khác cũng khoảng trên 100 mét là hầm Đại Liên với 4 anh em. Lưng hầm quay về bên phải hố chiến đấu của tôi. Anh em Đại Liên họ đào hầm ếch vào gò tạo thành nơi ăn ở rất khang trang. Khẩu Đại Liên Maxim có bánh xe đưa ra hầm phía trước. Vài gốc thốt nốt lơ thơ quanh đây đó trên cái gò này. Bên phải hầm Đại Liên về trên 200 mét là hầm của tôi cũ, nhưng nằm lui lại sau cái dãy nhà lá nửa chìm nửa nổi này. Bên ngoài vẫn là ruộng nước. Khoảng cách này rất lý tưởng cho trinh sát địch luồn vào giữa, rồi theo bờ mương đâm thẳng vào vị trí lưng gác của tôi trên ngang bờ mương. Như vậy là tôi phải gác thêm cả từ phía sau lưng mình nữa, còn trước mặt và bên trái là đương nhiên rồi. Hầm mới do anh Thưởng phụ trách, Hồng A trưởng, thằng Ngãi người Huế lại gặp đồng hương nữa rồi. Thằng này hiền lành ít nói, và tôi luôn là phiên dịch của nó với 2 ông kia. Nó hy sinh trong trận 12 tháng 12 năm 1978 bên chốt bên kia. Khi đó tôi đã là liên lạc của C trưởng Lịch. Hôm nó bị thương, anh em mang nó về C bộ. Nó đã lả đi rồi. Ánh mắt nhìn tôi như cầu cứu. Vì tình đồng đội đã từng nằm hầm bên nhau, vì tình đồng hương hãy cứu tao. Nhưng hỡi ôi, vòng vây của địch đã khép lại từ lâu rồi, làm sao đưa nó ra được. Nó lịm dần rồi tắt thở. Tôi không kịp vuốt mắt cho nó nữa, vì phải lăn ra mà đánh, không thì địch nó nhảy vào tới C bộ. Khi tôi quay lại được thì nó đã đi từ bao giờ. Tôi thấy mình có lỗi với nó, nhưng biết làm sao. Hoàn cảnh bắt buộc như vậy, ánh mắt của nó nhìn tôi khi đó thì chẳng thể nào quên được.
Tôi được phân công gác đôi cùng anh Hồng A trưởng. Anh này tính tình hiền lành, rất gương mẫu trước công việc hay mệnh lệnh chiến đấu, nhiệt tình hăng hái, nói là làm mà làm đến nơi đến chốn, là đồng đội tin tưởng được 99,9%. Sau này anh bị thương tất cả 3 lần và rồi có thời về làm lính của tôi khi ở viện về. Anh Hồng có trách nhiệm kèm cặp tôi, cùng ăn, cùng gác, cùng ngủ trong hầm chữ A khi thay gác. Anh này người bé nhỏ nhưng rất chăm làm, lo cho anh em từng hớp nước sôi trên chốt, tính tình cẩn thận, chu đáo, ăn nói dễ nghe và cũng hay tâm sự với tôi nhiều chuyện, gia đình, xã hội, chuyện xưa, chuyện nay, chuyện yêu đương sau này. Chúng tôi hiểu nhau và quý mến nhau thật sự. Anh Thưởng thì khỏi nói rồi, dân Thanh Hóa nghe nói nhà đâu gần thành nhà Hồ Tây Đô cũ. Đánh nhau cũng rất liều, nói tiếng nặng hơi khó nghe. Anh này vui tính, dễ mến bởi tính chân thật. Chúng tôi nhanh chóng phân công công tác và vị trí hố gác cũng như tình hình thực tế của hầm chiến đấu và kinh nghiệm trên tuyến chốt này. Anh em tôi thống nhất với nhau một điều. Nếu địch vào, dù chúng mạnh đến đâu, chúng tôi vẫn phải bám chốt đánh đến cùng, đánh đến chết thì thôi và không bao giờ được bỏ chạy. Cái đó lính chúng tôi gọi là thật chí cốt. Người lính phải thật chí cốt khi chiến đấu, đó là niềm tin ở nhau, không thể khác được. Và khi đã có những người đồng đội chí cốt với mình, đánh đến cùng, thì chúng tôi sẽ là một tập thể mạnh của C2 trên tuyến chốt này. Những ngày tiếp theo trên hầm này cũng buồn tẻ, đêm gác 2K, ngày thay nhau cảnh giới, vạ vật bên cái lán tồi tàn, ngủ ngày trong căn hầm chật chội đó. 3 bữa ăn mỗi ngày không đủ no vì lúc này phải giảm tiêu chuẩn ăn chi viện cho miền Bắc. Sáng sớm cơm bình thường còn hơi ấm nóng, trưa chiều cơm nguội tanh. Riêng bữa tối thì ăn cơm nắm mỗi thằng một cục, cầm mà gặm, mà cạp. Cá kho khô, muối vừng, canh rau nấu với mì tôm. Lính chốt chúng tôi có cảm giác thiếu đói. Nhưng thôi, tình hình chung của đơn vị và có kêu cũng không được. Đồ cải thiện thì lấy đâu ra trên cái chốt này mà cũng có đói tí chút thôi, làm gì mà nhặng lên như vậy được. Chiều tối muộn hôm đó, anh Lịch mò ra hầm tôi kiểm tra. Sau khi đi một vòng ngó nghiêng rồi quay ra, tôi bám theo xin phép anh cho tôi về phía sau thăm thằng Bình. Nó mới nhắn anh nuôi mấy ngày nay. Nó bị hắc lào rất nặng khi lên chốt có 10 ngày, hiện đang nằm ở tuyến sau, chỗ anh nuôi, hàng ngày phụ giúp chuyện cơm nước cho đơn vị. Tôi nói, báo cáo đại đội trưởng, em xin phép ngày mai về tuyến sau chơi với thằng Bình. Chiều tối mai em sẽ theo anh em vận tải chuyển gỗ lên chốt và về hầm vào tối ngày mai. Anh Lịch ngần ngừ một lúc rồi đồng ý. Anh cân nhắc cũng phải thôi. Chuyện đơn vị đang tác chiến, muốn cho tranh thủ về tuyến sau, hỏi thăm anh em bạn bè cũng được, nhưng cũng cần lựa xem ra sao đã. Rồi chuyện lính Hà Nội của trung đoàn đào ngũ nhiều quá, nên chúng tôi bị anh em cán bộ cảnh giác. Giáo dục là một chuyện, nhưng ngăn chặn trước vẫn hơn. Và cách tiếng của việc đó khi gây ảnh hưởng rất nhiều đến anh em có tư tưởng tốt, quyết tâm ở lại cùng đơn vị chiến đấu. Tôi cũng không ngoại lệ. Sáng hôm sau, từ tờ mờ sáng tôi bám anh nuôi cùng về. Lúc này cả hầm đã thức dậy, có người đang ra bờ mương đánh răng rửa mặt. Anh Thường nói đùa với tôi, tao đố mày dám đi trên bờ mương, đi bình thường và thẳng lưng từ đây về hầm cũ của mày, tao sẽ mất cho mày bao thuốc lá khi đơn vị phát gần nhất. Em sợ gì mà không dám đi, anh nhớ nhé. Nói rồi tôi thủng thẳng đi trên bờ mương. Lúc này trời đã mờ mờ sáng. Tôi tính rằng quãng đường đó đi mất 3 phút, chưa kể những khúc cua lấp sau những cái nhà nửa chìm nửa nổi kia. Từng đó thời gian không kịp để địch nhìn thấy và phát hiện ra tôi trên bờ mương. Tôi thật sự không ngờ chỉ đi được 50 mét thôi là địch bắt đầu bắn. Lúc đầu chỉ vài viên, sau chúng bắn rát quá, đạn nổ toang toác trên đỉnh đầu, đạn bay đi xé không khí, tiếng nổ mỗi lúc một to, chứng tỏ chúng bắn rất gần người tôi. Không thể chịu hơn được nữa, tôi nghiêng người ngã xuống bờ mương, rồi lăn tõm xuống mương, ướt hết. Nằm im một lúc, cho chúng bắn hết. Tôi lội nước đi về xe bộ. Vậy là hỏng ăn bao thuốc của lão Thường. Nhìn vào chốt mấy lão đứng khuất sau cái hầm, nhe răng cười khanh khách, ghét thật. Tôi về đến xe bộ, gặp ngay anh Lịch đứng đường vào, mặt anh đang cau có, nghe chừng đang bực bội điều gì. Vớ được tôi mò về,
anh xả cho một trận. Ai cho mày đi nghênh ngang trên bờ mương thế? Muốn chết hả? Thì ra ông này đứng đó nhìn, thấy tôi hiên ngang đi trên bờ mương trong cái buổi sáng hôm đó. Anh ấy run hết cả người vì sợ cho tôi, vì bực tức bởi thằng em ngu. Rồi anh mắng tiếp. Mày tưởng như thế là anh hùng, là dũng cảm hả? Đồ ngu! Nó bắn chết mày thì mày thiệt thân, báo hại chúng tao bị kỷ luật vì không bảo ban mày. Lần này tao cảnh cáo, lần sau mà như vậy là tao đá cho mày một trận để nhớ lâu. Mày muốn thể hiện mình dũng cảm hả? Hôm nào đánh nhau, tao cho mày thoải mái thể hiện, xem bản lĩnh của mày tới đâu. Tôi nơm nớp sợ, cũng bởi mình ngu thật. Anh nói cũng đúng, thương mình mà nói thôi. Người anh cả của đại đội luôn lo lắng cho đàn em mà. Anh Lịch nói ngắn gọn thế thôi và không bao giờ nhắc lại nữa. Tôi cũng nhận ra lỗi của mình và hứa lần sau em không làm thế nữa. Cũng tưởng anh thi hành kỷ luật tôi ngay, và lý do rất đơn giản là không cho tôi về chơi với thằng Bình nữa. Nhưng không thấy anh nói gì. Một lúc sau anh bảo tôi, thôi, thẳng đây theo bờ ruộng này, đi theo vết chân của anh nuôi vẫn đi, không được đi vào đường lạ chưa có vết chân. Từ đây về tiểu đoàn rồi rẽ ra đường mà về anh nuôi. Nhớ tối nay phải lên chốt đấy. Tôi vâng dạ, rồi theo đường anh chỉ mà đi. Lòng thấy vui vì anh không kỷ luật tôi mà vẫn cho về tuyến sau chơi với anh em bạn bè. Tôi về đến hầm anh nuôi tuyến sau. Tất cả anh em đều biết hôm nay tôi về tuyến sau chơi với thằng Bình. Anh Quân quản lý có vẻ vui. Anh luôn miệng mời tôi cái này cái kia trong phạm vi có thể. Thằng Bình thì tíu tít chào đón tôi như người anh em ở xa mới về. Nó khoe với tôi đủ thứ ở tuyến sau mà nó biết. Nó nói ngoài kia bên trận địa 85 ly có anh cũng lính Hà Nội nó mới quen. Và nó nói còn tôi cũng lính Hà Nội hiện đang trên chốt. Nó muốn giới thiệu tôi với anh ấy và anh ấy cũng nhắn nó bao giờ tôi về thì đưa tôi qua chỗ anh ấy chơi. Nó thì hắc lào ăn lên tận cổ tận mặt, không có thuốc bôi, phải giã TNT ra, xoa vào vết hắc lào đó cũng đỡ nhiều rồi. Nó kể nó ở cùng với thằng Nam Angola nên bị lây, không phải do nó ở bẩn. Hàng ngày nó đi kiếm củi, hái rau cho anh nuôi chuẩn bị cơm nước cho anh em trên chốt. Nó hỏi tôi về vụ nghịch đạn M72 bên bờ mương. Hóa ra nó cũng biết cơ đấy. Tôi hỏi lại, ai bảo mày mà mày biết chuyện chúng tao bắn đạn M72 trên chốt? Chuyện gì trên đó tao chả biết. Anh nuôi về nói hết. Nghe nói chúng mày bắn M72 khiếp lắm hả? Cũng bình thường thôi. Chúng tao đấu các đầu dây vào với nhau rồi châm lửa đốt cả dàn trên 20 quả một lúc. Tao nghe nói một đống vỏ đạn M72 ngổn ngang trên bờ mương. Chúng mày nghịch hay thật đấy. Nó có vẻ thán phục trò nghịch ngợm của chúng tôi. Rồi chúng tôi đi lang thang khắp khu vực với nhau. Trưa về ăn cơm, anh Quân phần tôi miếng cháy cơm to tướng được nấu bằng cái chảo gang to. Cái chảo này sau khi vào đến Phnom Penh bị pháo cao xạ của Pốt tiêu diệt tại đầu cầu Moni Vong tối ngày 7 tháng 1 năm 1979. Cháy cơm vàng ruộm, ăn chấm với đường trắng, ngon chưa từng thấy. Một ngày vui vẻ thoải mái của tôi ở tuyến sau. Thời gian trôi qua cũng rất nhanh, tôi lại phải lên tiểu đoàn để chuẩn bị lên chốt. Trước khi đi, anh Quân dúi cho tôi bao thuốc lá với lời dặn. Lên chốt cẩn thận em nhé, tránh đi lại nhiều, đừng nghịch súng đạn, nhớ chưa? Tôi vâng dạ rồi lên đường. Hình như anh Quân muốn giữ tôi ở lại tuyến sau một đêm, nhưng anh Lịch không đồng ý. Anh Quân ra C5 gọi điện lên chốt xin phép cho tôi mà không được. Tôi cũng không muốn lạm dụng quá như vậy, lần sau khó xin. Thằng Bình đưa tôi lên tận tiểu đoàn rồi mới quay lại. Dáng nó nghiêng nghiêng bên những thửa ruộng trong buổi chiều tối hôm đó. Chúng tôi cùng đơn vị mà như phải chia tay nhau đi tận đầu tận đâu, lưu luyến khó quên. Gần 7 giờ tối, tôi lên đến C bộ, vào báo cáo C bộ em đã về. Anh Tập chính trị viên gật đầu nói, thôi đi chơi vui vẻ rồi nhé, bây giờ về hầm của mình, gác đêm cẩn thận và không được nghịch. Tôi về đến hầm,
Anh em cũng chuẩn bị gác đêm. Cả hầm vui không thể tưởng được khi biết anh Quân cho tôi bao thuốc lá. Anh thường rút ngay ra 5 điếu lội nước mang sang tận hầm Đại Liên cho anh em bên đó, chia sẻ cùng nhau. Số còn lại chúng tôi dặn nhau rẻ sẻn thôi, mỗi ngày chỉ hút chung 2 điếu, không được lãng phí. Thuốc lá ở đây quý hơn vàng 10. Và cái khổ nhất của chúng tôi là cả 4 anh em thằng nào cũng biết hút. Không sao, có nhiều dùng nhiều, có ít anh em chia nhau dùng ít. Ở đây không có chỗ cho tính ích kỷ, không tư hữu cá nhân, mọi cái là tài sản chung. Ngay cả mạng sống của mình cũng là tài sản chung, cũng là của tập thể. Chúng tôi sống với nhau những ngày tháng khó khăn nhất, nhưng đầy tình đồng đội thương yêu đùm bọc nhau, san sẻ với nhau những khó khăn, gian khổ, ác liệt của cuộc chiến. Chúng tôi lại tiếp tục những ngày trên chốt, đêm vẫn gác, ngày thì ngủ hay sang chơi bên hầm Đại Liên hay hầm bên anh Thắng gần đó. Chúng tôi chia 2 ca gác, hôm nay tổ tôi gác sớm thì mai gác muộn. Vậy là có ngày hết ca gác khoảng 3 giờ sáng, có ngày gác đến sáng. Có điều kiện mà ngắm bình minh đang lên, mà nhìn hoàng hôn đang xuống. Những đêm trăng sáng thì ngắm trăng sao mơ về một vũ trụ bao la bát ngát. Những ngày trời nắng ráo thì vui, gặp trời mưa thì buồn thối ruột. Lính chúng tôi cố tìm niềm vui trên chốt, cố tạo cho mình có được một cái hy vọng để thấy đẹp, để yêu đời hơn. Bên tiểu đội Đại Liên có thằng Sao người Huế, lính 78 như tôi. Thằng này đen như mọi, da mặt sần sùi như da cóc, nhưng lại biết làm những cái lặt vặt khéo tay. Nó lấy đất nặn quân cờ, rồi lấy pin bôi đen lên, thế là có bộ cờ để chơi. Nó mang máng nhớ được chữ nho trên quân cờ nên khắc vào đất để phân biệt quân cờ. Không đẹp lắm, nhưng cũng đủ để chơi với nhau cho đỡ buồn. Không ai cao cờ cả, toàn loại nhàng nhàng như nhau, có anh còn chưa sạch nước cạn. Vui là chính, giết thời gian thôi. Hố gác của tôi ngoài bờ mương. Như tôi đã nói, địch có thể luồn vào điểm giữa của hầm tôi cũ và hầm mới để vào tới bờ mương, khoảng cách trên dưới 250 mét, vị trí này không có thêm hầm hố nào khác. Ở điểm giữa sang bên kia mương, vào sâu 70 mét là hầm anh Thắng, bởi vậy tôi phải gác cả từ phía sau lưng mình khi ngồi gác. Hơi lạnh lưng đấy. Cứ khoảng 3-4 giờ sáng là anh nuôi mang cơm lên, có hôm muộn gần 5 giờ mới mang tới nơi. Cũng do anh em phải đi qua nhiều hầm rồi mới về qua hầm của tôi. Có hôm họ đi thẳng lên hầm của tôi trước, họ chẳng theo quy luật nào cả. Hôm nay người này mang lên, ngày mai người khác mang cơm cho hầm của tôi. Có hôm tất cả cùng mang cơm lên hầm của tôi rồi cùng về, 5-6 người đi lại, cứ rầm rầm trên cái mương nước đó. Cũng cảnh giác thôi, chứ địch vào được đến đây cũng còn khó. Có thể bọn trinh sát mò vào, nhưng trinh sát thì đâu có thể đi lại rầm rập như vậy. Tôi ghét nhất cái thằng Tuấn lính 77 quê Hải Hưng. Thằng này lưng gù gù, người một mẩu, lùn, mắt híp tịt, lúc nào cũng nheo nheo như cận thị. Mỗi khi lên chốt, nó toàn đi giày vải, dẫm chân vào nước, đầy cả chân và giày. Nó bước chân trên bờ mương cứ huỳnh huỳnh, nước trong giày của nó nghe lọp bọp, bước chân thì líu díu vào nhau, cái quần dài và ướt nghe soạt soạt, như báo động cho anh em trên chốt từ xa là tao đang mang cơm vào cho chúng mày đây không bằng. Đã vậy, nhiều lần tôi hỏi, ai? Nó đều không trả lời. Tôi điên thằng này lắm, muốn dạy cho nó một bài học để nó nhớ đời. Nên hôm nó mang cơm lên chốt, tôi cảnh cáo nó. Lần sau tao hỏi ai mà mày không trả lời là tao bắn bỏ mẹ mày đấy, chết đừng kêu oan. Nó trả lời tôi, việc gì phải hỏi, giờ này là anh nuôi mang cơm lên, nghe tiếng chân đi thì biết. Tao không cần biết anh nuôi mang cơm mấy giờ lên chốt, nhưng khi tao hỏi mày phải trả lời. Mày có biết dọc bờ mương này về hầm của anh Phong là 250 mét không có hầm nào nữa không? Nhỡ địch luồn vào, tao thì tưởng là anh nuôi thì sao? Lần sau tao hỏi mà không nói là tao bắn đấy. Bắn tao thì khỏi ăn cơm nhé. Mày là cái gì mà không cho tao ăn cơm? Tao ăn cơm của quân đội, làm việc của quân đội nhé. Tao giữ chốt và không cần biết thằng nào nấu cơm mang lên cho chúng tao ăn. Việc của mày là nấu cơm và không phải ra đánh nhau.
Mày không làm, để người khác làm, rồi mời mày lên chốt như chúng tao. Lý sự với nhau vậy thôi, nó chẳng hiểu và thông cảm cho chúng tôi trên cái hầm này, đêm gác cũng thấy lạnh lưng lắm chứ. Được, mày cứ bướng đi, có ngày ông cho mày xuống cái mương cho biết mặt. Sáng hôm đó, khoảng gần 4 giờ, anh nuôi mang cơm lên chốt. Tôi thấy có một anh vác thêm khẩu súng. Trong đêm tối chẳng nhìn thấy gì nhưng biết là súng. Đồ đạc của anh ấy cũng nhẹ thôi. Mấy cái túi với khẩu súng được bọc trong cái túi đựng súng bằng vải bạt khoác dọc đeo sau lưng. Rất tự nhiên, anh ấy chui vào lán ngồi. Tôi nhận cơm của anh nuôi xong thì thấy anh lấy cái bao cát đựng sẵn trong cạnh hầm rồi mang ra cái hố gác của anh Hồng. Tôi để ý theo dõi. Quái, cái lão này ở đâu ra và lên đây làm gì không biết. Thế rồi thấy lão ấy trải tấm ni lông đi mưa ra, đặt cái bao cát xuống rồi mở túi ra, lấy đồ lắp lắp tháo tháo một lúc. Lúc này trời cũng đã sáng rõ dần, tôi đã hiểu ra lão ấy là tay súng bắn tỉa của trung đoàn, hôm nay xuống tỉa cho chốt của chúng tôi. Thế đấy, thà nào lão này cứ tự nhiên như người nhà, chẳng thèm hỏi han ai. Hóa ra lão ấy cũng bắn tỉa trên hầm của tôi nhiều lần rồi, có hẳn dụng cụ, để lại là cái bao cát. Tha đi làm gì cho chết nặng, nên lão để lại tại chốt, mỗi khi lên là lấy ra dùng. Thế rồi lão nằm xuống soi, ngắm, lia súng tìm mục tiêu. Khẩu súng của lão cũng lạ. Trên có cái ống ngắm dài dài màu đen, trên có mấy nút xoay để chỉnh. Bắn súng lạ mắt, màu vàng tươi, đẹp lắm. Nòng súng dài hơn nòng AK, trên có mấy khía thoát khí. Cái băng tiếp đạn thì ngắn một mẩu, ký hiệu được viết trên thân súng bằng tiếng Nga. Và gần đây tôi mới biết tên nó là Dragunov, là nỗi kinh hoàng của những kẻ lọt trong tầm ngắm. Cái lão có vẻ bơ đời lính bắn tỉa đó là anh An, lính 76 người Thanh Hóa, trắng trẻo đẹp trai, tính cách vui vẻ, nói gì nghe cũng thấy hài hước. Nhìn bề ngoài của anh An thấy giống nhà kinh doanh hay chủ ngân hàng hơn là thằng lính phọt phẹt của E209 chúng tôi. Anh An soi, ngắm, mãi đến 8 giờ sáng khi ánh nắng bắt đầu lên cao, da bắt đầu thấy căng ra, thì bỏ xuống đó vào lán ngồi. Cũng chưa thấy anh bắn viên đạn nào. Lúc này chúng tôi mới nói chuyện với nhau. Câu đầu tiên anh ấy hỏi tôi: "Mày lính Hà Nội mới vào hả? Lên hầm này lâu chưa?" "Vâng, em lính Hà Nội, mới ở hầm anh Phong bên kia, lên tăng cường cho hầm này." "Tao cũng lính D7, nhưng bây giờ là lính bắn tỉa của trung đoàn. Còn thằng Quế nữa, cũng lính C2 D7 này. Hôm nay nó bắn bên D9. Cả trung đoàn chỉ có 2 thằng bọn tao là lính bắn tỉa, và cũng chỉ có 2 khẩu súng bắn tỉa đó thôi." Tôi xoắn lấy hỏi: "Súng này bắn chính xác không hả anh? Cho em bắn thử nhé." "Không được. Bắn làm mất mục tiêu của tao, xem thì được. Mày cứ qua ngắm vào cái ống kính đấy. Nếu thấy thằng pốt nào thì gọi tao. Cẩn thận, súng đắt tiền lắm đấy. Và nhớ là không được bắn." Tôi sướng quá, và theo sự chỉ dẫn của anh mà ra nằm ngắm mục tiêu. Cái gì chưa biết, chưa hiểu thì chạy vào hỏi. Anh An nằm bên trong cái lán mà mơ màng. Tôi giơ súng tìm mục tiêu suốt buổi sáng đến tận trưa, nắng vỡ cả đầu ra mà vẫn không chịu vào. Tấm ni lông bên dưới nóng rực, mắt thì hoa lên vì nắng nóng, nhưng vẫn thích nằm đó ngắm tìm. Bụng chỉ mong có thằng pốt nào thò đầu lên khỏi hầm cho tôi bòm một phát. Sử dụng súng cũng không khó lắm, có 3 chữ V ngược. Cái chữ V cuối cùng để ngắm mục tiêu từ 1.100 m trở lại. Cái thứ hai ở giữa là ngắm 1.200 m, còn cái chữ V trên cùng là ngắm mục tiêu ở cự ly 1.300 m. Vậy là nó có thể bắn hiệu quả tới 1.300 m. Chỉ cần đặt đáy chữ V vào điểm muốn bắn, V cho tròn, 2 ống kính song song nhau, các cạnh tròn đều là có thể bóp cò, bảo đảm mục tiêu ngắm vào đâu là chính xác đó. Tất nhiên độ gió, độ ẩm, ánh sáng ống kính lính bắn tỉa phải chỉnh thật đúng. Băng tiếp đạn 10 viên, loại đạn cùng với súng đại liên, cùng cỡ nòng 7,62 ly. Lên đạn tự động và nó rất đẹp. Có cái gì đó nhìn cổ quái hơn những khẩu súng khác mà chúng ta vẫn gặp. Khoảng 11 giờ trưa, anh An gọi tôi vào.
Thôi đi em ơi, giờ này không có thằng nào nó ngoi lên cho em ngắm đâu. Vào đây ngồi cho khỏi nắng. Tôi bỏ súng, chạy vào ngồi chơi nói chuyện với anh An. Anh nằm đó một mình cũng buồn. Chúng tôi nhanh chóng thân nhau, nói đủ thứ chuyện trên đời. Nhân tiện, tôi hỏi thêm về những thắc mắc khi sử dụng khẩu Dragunov. Anh vô tư giải thích cặn kẽ và kể cho tôi nghe nhiều chuyện vui của lính bắn tỉa. Tôi ngồi nghe sướng cái lỗ tai lắm, khoái lắm, thỏa chí tò mò của tuổi mới lớn ham hiểu biết lắm. Chuyện anh và anh Quế bắn dìm đầu Pốt trận 26 tháng 9 năm 78 vừa qua, cứu cho C2 bị địch dìm xuống ruộng nước bằng 2 khẩu 12 ly 8 và Đại Liên chờ trời tối rồi rút về. Chuyện anh bắn thằng Pốt đang ngồi đại tiện sau gốc thốt nốt. Anh căn chờ cho nó đi xong rồi mới chịu bòm, và nó ngã ngồi lên đúng cái sản phẩm của nó vừa bĩnh ra. Thằng khác trong hầm định chạy ra, anh bòm tiếp cho nằm đó. Thằng này chưa chết hẳn kêu ầm lên, thằng khác lao ra cứu lại bòm tiếp. Ngày mới có súng bắn tỉa trên chốt, có ngày anh bòm trên chục thằng, còn độ 4-5 thằng là chuyện cơm bữa. Nhưng gần đây, địch biết ta chơi kiểu bắn tỉa nên sợ, không dám nghênh ngang như trước, khiến anh phải soi tìm mục tiêu rất vất vả.